Như bài trước trong album Lịch sử phong kiến Việt Nam, mình viết: ta có thể thấy đời cha Trần Quốc Tuấn là ông Trần Liễu quá đen, đen như đêm 30 mà còn cúp điện. Đã bị em trai cướp vợ rồi lại bị chú du cho tội phản nghịch. Trần Liễu ức chế lắm nhưng bất lực, quyết hy sinh đời bố, củng cố đời con. Ông tìm khắp thiên hạ xem có thầy nào giỏi thì về dạy kèm, dạy thêm, dạy phụ đạo cho Quốc Tuấn, chỉ với một mục đích mà ông trăn trối. Bố tốn bao nhiêu tiền mời gia sư đào tạo mày, sau này mày mà không làm hoàng đế thì bố hiện hồn về bóp cổ nghe con. Đùa thôi, nguyên văn như sau: con không vì cha lấy được thiên hạ thì cha chết dưới suối vàng cũng không nhắm mắt được. Trần Quốc Tuấn mặt mũi nam tính khôi ngô, lại thông minh sáng dạ, nên những gì được dạy cậu tiếp thu rất nhanh, trở thành học sinh xuất sắc giỏi cả văn lẫn võ. Sinh ra ở Thăng Long nên có thể gọi là trai Hà Nội. Duy chỉ có một khuyết điểm là si tình. Cậu chết mê chết mệt công chúa Thiên Thành, nhưng mà người ta sắp lên xe hoa rồi. Tuấn thở dài: nếu biết rằng em sắp lấy chồng, anh về sẽ luyện lại võ công, tập cho thành thạo liên hoàn cước, để đá chồng em đêm động phòng. Không biết mưu đồ này có thực hiện được không, với chuyện nửa đêm Tuấn trèo tường vào chỗ công chúa là có thật. Mà hiện tại công chúa đang ở nhà bố chồng, mai là đám hỏi rồi. Mẹ nuôi của Tuấn biết chuyện liền ôm đầu gào lên: giời ơi là giời, Tuấn ơi là Tuấn ơi, vợ người ta mà con, người ta bắt được là đánh chết. Bà cũng đến bó tay với cha con nhà này, sống hết mình vì tình dễ sợ. Ông cha thì dẫn quân đánh thành Thăng Long để đòi lại vợ. Ông con thì nửa đêm vượt rào đi thăm người yêu, con dại cái mang. Bà chạy ù vào cung điện kêu cứu vua. Trần Cảnh nghe tin liền cho quân đến tìm thằng cháu trẻ trâu, thì quả nhiên khu Tuấn ở đó thật. Sáng hôm sau, mẹ nuôi Quốc Tuấn đem 10 mâm vàng đến xin vua cho con mình lấy vợ. Trần Cảnh hết cách đành phải đồng ý. Ông thanh toán tiền bạc bồi thường chi phí hôn lễ cho chú rể hột kia. Thế là Tuấn được lấy người trong mộng. Thanh niên Trần Quốc Tuấn tuy trong tình trường rất manh động, nhưng trong công việc thì vô cùng nghiêm túc. Gia đình nhà ông với gia đình nhà vua vốn không ưa nhau từ vụ cha ông bị vua cướp vợ. Ông không hề ưa hoàng tử Trần Quang Khải. Nếu như Quốc Tuấn là Harry Potter thì Quang Khải là Draco Malfoy. Địa vị cao quý, gia thế hoàng tộc Kenny Sang, tiền xài không hết, con vua mà lại. Bất hòa cá nhân giữa hai người trở thành một hiểm họa sâu sắc. Nhận ra điều này, Trần Quốc Tuấn chủ động tìm cách giải hòa. Ông rủ Trần Quang Khải đi thuyền chơi cả ngày mới về. Quang Khải vốn sợ tắm gội, Quốc Tuấn thì thích tắm thơm. Từng đùa bảo Quang Khải: mình mẩy cáo bẩn xin tắm giùm. Rồi cởi áo Quang Khải ra, dùng nước thơm tắm cho ông và nói: hôm nay được tắm cho thượng tướng. Quang Khải cũng nói: hôm nay được quốc công tắm rửa cho. Từ đó tình nghĩa qua lại giữa hai người càng thêm mặn nồng. Điều này giúp ích rất nhiều trong công cuộc đánh Mông Cổ.